Hello mọi người. Hôm nay mình sẽ chơi game có tên là Alan Wake phần 2 các bạn. Thì lần này mình sẽ chơi với dạng là Việt Hóa các bạn nha. Ok, không để các bạn chờ lâu nữa mình chơi luôn nha các bạn. Đây đi. Hồi nãy mình cũng test thử coi Việt Hóa nó ổn chưa á. Với test game luôn. Giờ mình sẽ vô chơi luôn các bạn. Quay về điểm ban đầu. Ok, mình sẽ để cái camera ở đây để các bạn đọc sub chơi dễ các bạn. Thì để cho nó gọi là liền mạch đó thì mình cứ để vậy luôn. Rồi mình xem hội thoại á, rồi mình hiểu nào mình sẽ nói lại như vậy nha các bạn. Mình khỏi phải đọc lại nhiều á, tại vì đọc lại nhiều nó dễ buồn ngủ nha. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. Tại vì game này thì thật sự á, nó thiên về trinh thám á, hơi suy luận một chút, là hơi phải suy nghĩ á, nên đâu đó nó cũng hơi kén. Nhưng mà đổi lại nha, những cái cảnh mà bắn nhau, dí nhau á, rất là hay các bạn ạ. Không làm mình tức giận luôn á. Nếu như chúng ta có thể gọi là cảm nhận cái cốt truyện, tôi sẽ cảm thấy nó rất là hay. Về nhà làm game họ đã đầu tư một lượng kịch bản cực kỳ lớn như nè. Đấy, má ơi, mới vô là điều khiển ngay cái ông này các bạn. Không rõ là ai luôn á mọi người. Mình sẽ không tiết lộ nha. Tại lúc mình test á, mình có test qua khúc này nè, nhưng mà thôi, mình cứ chơi đi nha. Thì về setting thì mình chỉnh medium nha các bạn. Nói chung là khoan, nói medium mới nhớ, tôi phải chỉnh cái tốc độ tản nhiệt máy lên nữa. Tại game này nó hơi ăn nhiệt á, nên tôi sẽ tranh thủ chơi game này xong sớm các bạn. Rồi. Ok mọi người. Nói ông gì á, bụng phệ mà đi. Rồi. Má ơi, thì không bao giờ mà lường trước được luôn á. Ui, rơi á. Rồi chết rồi, chết. Ok, đi nào, đi đường nào nào.
Ôi, anh ơi! Ơi, mọi người! Rồi thôi chết rồi, bỏ mẹ rồi, đi thôi. Hông có đường nào đi sao? Ôi! Rồi xong. Trời ơi, má thô bạo quá! Quá man rợ các bạn. Ôi! Má ơi, kinh thiệt! Thôi bỏ chạy ha. Rồi xong luôn. Thế là có người chết, nhưng mà ổng nó bị gì mà sao bị giết ha? Mình phải phải vô coi mới biết được. Đấy, tôi nói mà. Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No Tức là giờ mẹ đi làm nhiệm vụ mà mọi người, I'll let you get back to the nên cô show ấy and hông you finish the có wait thời and gian watch bên with con, me. đơn giản vậy thôi. I love you Còn đứa both. con thì mong muốn mẹ ở bên nó. Go on work trips, Mom. Love you too. Trời ơi, má hung dữ ghê luôn á. Tell them to stop Hông biết nó có lấy ruining my từ khung cảnh thật không ha? Logan, Nhưng mình công nhận bên nước Mỹ á, I will. mấy cái mà rừng thông vậy Bye, của nó kiddo. tuyệt vời. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Con nhóc ranh, Where she gets that không biết nó from? học từ ai đây. Hai người động tác y chang nhau hông mọi người? Mọi người để ý hông? Làm cái gì cũng để y chang nhau á. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Quit your belly aching, Gordon. Hey, over here. Hey there. Agent Casey, right?
Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell them I'm here, waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Bây giờ mình sẽ đi khám nghiệm cái xác các bạn. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the mind place. Đây sẽ gọi là phòng trước nữa các bạn. Đúng rồi, cái người mà gọi là thám tử hay là FBI á, thường trong đầu họ cái hồ sơ họ lưu trú trong đầu của họ nó cũng khiếp các bạn ạ. Ok, gặp sĩ quan đúng không? Giết người trước đó hả? Xem nào. Nha sĩ bị đâm trương phình. Ồ, công nhận dịch xác ha mọi người. Công nhận game mà dịch xác ha. Nạn nhân mới chết đa phần chấn thương ngực, đa phần là ở ngực đúng không? Bị sang tình trạng kho dưới hồ 8 năm hả? Ghê vậy. Rồi, tiếp. We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Đi thôi. Hey Casey, you putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny. Fucking nature. Gives me a headache. There's too much sky. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Đồ họa đẹp hả các bạn? Đồ họa đẹp ha. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. So, FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? He's joking. Let's just see this body, shall we?
scene of the crime. We found Trời ơi kìa mọi người. Now, we didn't Trời ơi chết rồi. you know, procedures Thiệt luôn á. stuff. Cái Thanks. này mà ấy là bị flop trên top chắc luôn á. Okay. Mấy này là không Let's đùa start đâu. by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Body is positioned on the table. Ritualistic. Okay. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Cũng có thể. Step 1. Examine the corpse. The killer left the heart right next to the body. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Multiple people were here. Multiple killers? Someone was drinking beer. They spent time here. Waiting. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Sao ta? Các hung thủ hả? Nạn nhân đúng không? Ok. Bootprints indicating multiple killers. Nhiều hung thủ đúng rồi. Quite the party. Như nào ta? Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. Nightingale. Ông ta là của FBI. Đây là ông này của FBI luôn ha. Until now. Nightingale. Nightingale. Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Là Nightingale đúng không? Wow. Rồi, vậy là ông này á hả? Không ai nghe tin về người này suốt 3 năm qua. Tại sao xuất hiện bây giờ chứ? Ông ta đã ở đâu? Thật sự là khó hiểu nha. Sao khó hiểu quá ta? So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Có kết luận không? À, Robert Nightingale là của FBI từ 3 năm trước. Ok. Đúng lên kế hoạch cho vụ án mạng. À, yeah. Tức là nó lên kế hoạch trước rồi. Đúng rồi, tại sao lại là ổng? Ổng mất tích rồi mà.
Dịch cái gì vậy? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Giờ suy đoán đúng không? Mất tích, bị giết theo nghi thức. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Và công tắc nó kêu tắt, Lights are off. đèn não tắt. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. Nghi lễ, đúng rồi, chính xác. More like a container for something. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Nightingale went missing 13 years 13 năm trước là thời điểm phần 1 ra mắt đó các bạn. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Đây. Ok chưa? Rồi. Điều tra, kiểm tra bờ hồ đúng không? Giờ sẽ đi rồi cái bàn phím tôi ấy. Hồ hả? This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. Vậy chứ hình như Alan là người soạn cái kịch bản này sao mọi người? Hình như con nhỏ lại cảm nhận được có sao á. Thấy không, con nhỏ cảm nhận được các bạn. Vậy có khả năng là những gì xảy ra đều do Alan West điều khiển các bạn. Alan West phải không? Đọc tiếng Anh là Alan hay là sao? Hay là Alan? Cũng không hiểu lắm. Dịch thế nào cho đúng nha. No. Đấy. Cảm ơn.
Đấy, I think he rồi, came from the lake. But his tracks make no sense. dừng luôn. Được chưa? Qua đây. Nạn nhân FBI. Thôi rồi, cái đó đọc sau đi. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Tìm hiểu xem về Sam Nightingale hả? Ok. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Chú chơi gì vậy? Vậy đâu? Quay đây đúng không? Ờ... Kiểm tra vài thứ nữa. Xong rồi. À đây nè. Found all Xong. I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Chưa thể thải đúng không? Rồi ok. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Ok. Xuống đây đúng không? Ừ. Ép đi xuống. Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love you made it geology when back. I was in school. Good. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Thanks. Lái xe à? Ở đây đúng không? À đường tắt nè. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they've seen much stuff this gruesome. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away?
to stuff in something for us to find. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. Bây giờ mình sẽ tới Brightfall mà đưa xác tới để mình khám nghiệm các bạn. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Ai nữa, chú nè. Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. Not to toot my own horn, but I am pretty darn sure my... Oh, dear. I mean our float will be the beller of all. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Thế là hai người này họ đầu game này các bạn. That's us. I'm Tammy and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake. Tên quả thân mọi người. He was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here.
I was down at the lake getting some details. Ra là nghiên cứu tiểu thuyết của Alan. Alan chứ không? Alan quay. Dạ rõ ràng rồi. Dám phải thần cây. The cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers. Ồ, bả có siêu năng lực hay sao mọi người? Ý là làm sao có thể suy đoán được nha. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. You can go ahead, Anderson. We'll be here. I can't believe that happened. I still feel like I'm gonna be sick. Claude. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing to me. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Fed. Oh, God. Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Không, vậy có thể là con gái mất rồi mọi người. Có thể bảo cố ngăn ký ức lại á. Có khả năng lắm. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff.
Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Má tối tăm dữ vậy trời. Something about morgues. Nó đúng kiểu nhà xác luôn mọi người. I can't say I feel the same. He's joking. Okay, let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. Trời ơi coi kìa. Người to. Chuyện gì teo. Má ơi. What was the cause of death? Méo hiểu luôn. Writing on here. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. Defensive wounds. He put up a fight. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Aha. They did leave something inside his chest. Quên tôi lộn. Một nhóm sát nhân của tổ chức, không phải một kẻ giết người hàng loạt đơn độc. Tức là một tổ chức luôn đó mọi người. Ok, giáo phái thần cây đúng không? I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Ok, giáo phái thần cây. Nếu chúng giấu mặt chưa đủ uy tín để hoạt động công khai, có kết nối với Direct chăng? Sao cơ? Đồ trang sức có thể sử dụng. Ok. Không có gì để suy đoán cả. Sao nữa ta? Ê, mình còn thiếu gì nữa mọi người? Time to see what Nightingale's body can tell us. Ok, để xem nào. Ok nha mọi người, mình sẽ đẩy lên. Ok. Text is smudged. Looks inverted. Heart can't. There's definitely something. Chắc chắn có thứ gì đó trong người ông ta. Các sát nhân đã để nó ở trong. Thế là rõ ràng rồi. Lấy ra thôi. Nó nhét gì vô người ổng phải không? Ủa có cái gì vậy? Ôi. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale đã săn đuổi saga. Như có kẻ bị chiếm hữu không thể nhìn ánh sáng được. Ánh sáng khiến chúng đau đớn, khiến chúng để bị tổn thương. Alan Wake mà ánh sáng là vũ khí bảo vệ mình mà. Kẻ nào đó đã tạo ra quyền giả tưởng. Cho tôi thì phải trang giấy đó. Tôi đã không nghĩ về nó.
Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Ôi. Rồi à. Didn't see her. Could not see into bright light. Ôi. Mình sẽ khiến người trả giá. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Đúng rồi, nhanh lên. Trời ơi, vậy này còn hướng dẫn nữa. Rồi. Xem nào. Được chưa nào. Ôi trời, nó tới kìa. Nó không thể thấy ánh sáng. Nó không nhìn thấy tôi ánh sáng đâu. Rồi. Ôi giời. Ôi. Trốn mà an toàn phục hồi bằng máu của bạn. Ôi. Lộn rồi. À đường kia. Trời ơi, má không có hướng dẫn gì hết trơn á. Thế thì game gì mà hướng dẫn lúc không cần thiết không à. Cái chỉ dẫn đường đi cho người ta chứ. Rồi má quay lại nữa. Ok. Ôi. À đây là chạy hướng này đúng không? Acid nè. Khổ ghê á. Hay không nhìn thấy trong ánh sáng. Rồi ok. Ok đi thôi, cơ hội đây này. Ồ. Ôi kìa. Rồi bắn đi. Bắn. Ôi trời ơi. Kết thúc chưa? Rồi. Đúng rồi chứ nha. He didn't have a heart. Còn muốn tìm thấy con sống dậy. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Ok. Nói chuyện với Casey. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to
create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Rồi thế đi thôi. Rồi má thương tâm quá. It doesn't budge. Ở kìa. Tìm hiểu để biết đi đâu. Rồi ok, tìm hiểu đúng không? The heart is gone too. Did the fucker take it with him? Tìm rồi không có nè. Đấy, vụ án. Lên. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Okay. Rồi. Sao nữa? Ôi. Doesn't look right. Ở đâu nhỉ? Ở đây đúng không? Đúng rồi. Đúng luôn. Ok. Rồi xong. Xong rồi mà, hết rồi mà. Còn à? Ok, cái mày hồ bạc đúng không? Thế nào nhỉ? The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. Phải quay lại thôi. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could you do anything? They're a fine pair. Hey, how you doing? Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have.
Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Chứ cái này nhiệm vụ mà chung mà thiệt. Không hiểu nổi. The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Sao nữa? Đây đúng không? Chơi hồ bạn đi thôi. I need to come clean, Anderson. I know why. Nói chung là game này hơi dài nha, mình sẽ cố gắng một ngày ít nhất là 1,5 chương hoặc 2 chương các bạn. Chứ để là nhiều bát quá thì xem nó cũng hơi nhạt. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagination. Nghi lễ đưa ông quay trở lại hả? After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Rồi nha. Trái tim hả? The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. Trời, sắp tối rồi. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted areas. Hello. Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? Rồi dấu vết này ra xung quanh cái quán quá rồi. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know.
Not the kind of disappearance we normally solve. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, Kate? After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Rồi. Không, như không phải đây đâu. Cây thì đây nè. Sao? Đây, đúng rồi. Đấy. Hồ bạc đúng không? Hồ bạc thì nó sẽ đi với hồ bạc đi với nào ta? Makes sense. Rồi, ok. Sao ta? Hết rồi. Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around, learn what this ritual is. Thôi, kỹ hàng. Nào đi tiếp đúng không? Rồi. Đi tiếp rồi. Trời tối rồi. Sao ta? Okay, good. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies.
Dạ là nâng cấp súng đúng không? Rồi, ok. Khó hiểu nha. Sao nữa nhỉ? Rơi à? Cái gì ta? The tracks lead into the water. Where'd he go from here? Ui, I can feel ma. a Ui, presence. má hết hồn luôn mọi người. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold, like a doorway, leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Ok. Lắm. Ok. Pin sạc rồi mà. Ủa gì vậy? Đây nè. This là tim rồi. Đây đúng không? Seems like these aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree. Ê, My flashlight burned the dark stuff away. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. tìm lại phù thủy đúng không? Truy tìm lại phù thủy hả? The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped. Lều phù thủy ở đâu nhỉ? Lều phù thủy ha. Môi phù thủy rồi phải không? Lều thủy là quay lại luôn. Ok ok. Ôi. Thế tĩnh lặng thế nhỉ? This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Người đó trong rừng hả? But I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. Mình phải tìm cầu chi hả? The page described the hut being lit and mentioned a fuse.
This fuse is busted. This one looks good. People should really stop littering, though. Rồi, let's go. Đấy. Còn phòng nghỉ để lưu tiến trình đúng không? Thì lưu nhanh này. Ok. Đây đi. Another page. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Ôi, tốt thôi vậy. Rồi, ok. Rồi, thấy có đèn, thấy hiểu rồi đó. Hello. Có đèn, thấy có biến rồi đó mọi người. Ok. 12 viên đúng không? Chắc được mà. Đấy. Đây này. Tiền phù thủy phải đây à? Don't need to go over all this again. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. Cái gì vậy này, tìm ăn trưa trời, cái gì vậy? What? Sao cơ? Keep trying. Là cái gì thế này? Cái gì đây? Sao? Nó còn Witch's ladle, towering over Saga. sao nữa? The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Okay. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? Rồi, suy đoán tiếp thôi. I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Ok. Sẽ tìm. Cái tìm ở đâu nhỉ? Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? Lúc đó chúng đã chơi bài với cửa hàng bách hóa. Phù thủy đánh cắp cái tim hắn. Biến khỏi nhà ta ngay. Cái gì vậy? Sao? Là bách hóa hả? Tủ lạnh đúng không? Rồi. Dạ. Là bách hóa hả? I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Rồi, ok. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Nói chứ game này dễ bị lạc của mọi người. Cái này mà tìm được không khéo là lạc luôn á.
Ok, bây giờ mình sẽ đi thẳng luôn đi. Không có gì phải sợ cả. Rồi ok nha. Ok. Cửa hàng bách hóa. Ở đây đúng không? Đây, vô đây đúng không? Rồi rồi. Rồi phải vô đây rồi. Ôi. Làm sao đây? Nó đọc sau đi. Không được, không được. Sao không được nha? Không được. Gì nè. Nó vô được nha. À đây đây đây. Mình có đường vô nè. Rồi. Xem nào. Ui. Giết à. Ui trời. Ok. Ơi. Đi xe. Tín đồ. Ok. Saga đúng không? Đấy. Trái tim. Text on the heart is clearer now. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. Ok, tuyệt vời. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Đấy, được chưa? Lụm đạn vượt vô. Tiếp tục. Cái gì đây? Password kiểm tra ID tại quầy đúng không? À. Ok, thêm ô trống rồi. Kiểm tra tại quầy hả? Sao? Đừng có quên đấy, cầm vào mã đi. Vé số như đây. 723 đúng không? 705 bỏ. 713 bỏ. 4 số bỏ hết. Ơ kìa. Bỏ hết à? Nó bỏ hết số nào nhờ? 723 945. Không hiểu. À khoan. Có một khẩu là 745 kìa mọi người. Hình như 745 á. Được rồi. Để thử đúng không? Hình như là 745 phải không? Đấy. 4, 5. Chưa? Không đưa à. Đây rồi. Không phải 45 cái gì nhỉ?
7 sao? Cái là gì? Mật khẩu mới nhất hả? 945 405713 74 74 mấy? Cái này 74 mấy mọi người? 7 749 hay gì? Cha mẹ ơi, giải đố khó nha. Không phải à? Thế là số mấy? Mật khẩu chi trời má khó thế. Từ từ nha. 74 1163 7 255 sao cơ? Cái gì? 399 hay ta? I don't think this is relevant. Cô không liên quan thì sao nhỉ? Sao? Cơ 74359 trời má thiệt. Trời ơi tìm này khó nha. Như nào? Kỳ vậy ta? These numbers match the ones on the lotto ticket. Rồi vé số 723 khoan 723 723 quá. Đây 739 không được, không ra mà mấy phần thưởng đắt giá quá. 74516 9 sao trời? Sao ta? Gì đâu mà khúc này khó dữ vậy trời. Nói cái súng ngon thế mà không giải được.
Kia thế nha. Rồi, đây. Đấy, được chưa? Súng xịn luôn. Còn nói gì nữa. Trời ơi, súng xịn đấy nha. Súng xịn đấy mọi người. Đây đi. Xong. Một. Một thôi, rồi tiết kiệm đạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi giờ sẽ quay lại chỗ kia bằng cách Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay, okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap. This case just keeps getting weirder. But it is exciting. ủa cái gì vậy? Ghê quá. Tôi chết mẹ là chưa lưu game rồi. Ui. Mọi người. Ấy. Đừng có mơ. Đừng không. Đấy, được chưa? Tôi chết rồi. Tôi còn có chút xíu à. Rồi để sell game cái đi. Đừng bao giờ quên cái điều quan trọng này nhá. Đâu rồi ta? Ngay đây mà, gần xịt nè. Phải lưu game một cái. Đúng mà chơi game này mà không có Việt hóa là không bao giờ làm được cái gì hết trơn. Không sẽ mò đường tới Tết luôn á mọi người. Thấy chưa? Đã bảo mà, phải lưu. Thủ công luôn. Làm cả hai bên đi. Rồi đó. Không có quên gì không? Xong nha mọi người. Bây giờ mình sẽ đi kiểm tra tiếp ở đây có gì lụm không nè. Tự như pin hay gì á. Nhưng là không á. Thôi kệ đi. Đây mọi người. Cho lắp tim vô. Đấy. Rồi sao hai người nói chuyện nhau à? Như thế nào nhỉ? Sóng vỗ về phía xa. Cái gì vậy trời? Để cho tôi thấy nó kinh hoàng. Vậy luôn à. Kinh hoàng dữ chưa? Tiến vào ô láp bằng đường mỗi phù thủy đúng không? Ui gì vậy? Ui. Bãi ghê thì mọi người. Casey, I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Nó tín hiệu rồi. Casey, do you read
Mất tín hiệu còn gì nữa. Logan, where are you? Tôi đang đâu đây? Ok, cẩn thận nha. Logan's back in Virginia. Okay. You're imagining things. What was that? Tôi chết rồi, thiếu đèn pin. Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. Ok. Ê, thiếu đèn pin rồi mọi người. Nè đang đi xuống hồ mà. Má ăn cất rồi. Nó có đèn pin nữa không? Cái đèn pin đi. Need to find Nightingale. Biết rồi nhưng mà giờ không có đèn pin nè. Căng thẳng đấy. Ôi, cái gì vậy? Cái hưởng dữ chưa? Wow, ghê thiệt. Gì? Nhà văn đã viết lại, viết cái gì thế? Mấy anh viết cái gì thế anh ơi? Họ làm đó chị ai? Rồi. Hết pin rồi mọi người. Cái gì vậy? Đang cái saga rồi. Chết hắn. Ok ơi. Má ghê thật. Đi tìm đèn pin thôi. Má ơi. Tới kìa mọi người. Rồi nhanh lên. Đi thôi. Bắn đi. Ơi. Này là bóng tối cái gì vậy? Đâu? Ui cái gì đây? Còn phải đi ngay, đúng rồi, đi thôi. Kìa. Rồi má. Tới con mẹ rồi. Rồi thôi. Ôi giời ơi má ghê thật. Nhanh lên coi thôi. Ui. Nhanh lên. Giết nó. Đúng rồi, vừa đường mà. Ui. Mấy hao pin thiệt. Ấy đi. Nó. Sẽ đi. Đánh bại Nightingale đúng không? Què vậy. Ui. Ơi. Ở xuống ơi. Rồi má ghê thiệt. Ô còn lắm. Đó rồi. Chỗ này rồi mà. Tao sẽ tìm mày. Tìm đi. Ngon vô đây. Mày đâu rồi? Ôi má ơi. Nó đâu rồi? Nó đâu?
Đỡ quần què vậy. Ôi ôi, bắn đi bắn đi. Ui. Đấy đúng rồi. Ừ. Ê ơi ê. Ừ, đạp đạn vô. Ui rồi. Ô má. Ôi Alan. Cô là ai? Cái gì đấy? Anh là ai? Tôi nghe thấy mình. Tôi là Saga FBI. Tôi thấy nghe thấy anh đấy. Hồ Vạc, phải. Cái Hồ Vạc đây. Anh đang ở đâu? Tôi trốn thoát. Thực tại bóng tối. Rồi xong má ghê thì. Nguy hiểm. Cảm ơn, hiểu rồi. Ủa ai vậy? Are you okay? No! It's my fault! It got out with my face scratch! Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. Hay nói câu chuyện rồi. Thực tại bóng tối. We must stop it. Chúng ta phải ngăn nó trước khi. Easy now. First things first. Và cuối cùng Alan đã thoát được không các bạn? My name is Alan Wake. Tôi là Alan Wake. Tôi là nhà văn. Tôi đã. Where did you come from? Anh chưa từ đâu ra thế? You've been missing for 13 years. Anh mất tích 13 năm rồi đấy. 13. Ôi rồi. Ok mọi người, thì trước mắt thì để mình coi hết cutscene này luôn nha. Bây giờ ok, bây giờ đi nghỉ ngơi rồi. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Điều tra của ngập nước trước đó hả? Ok thì để bữa sau mình sẽ chơi tiếp game này với mọi người. Thì cũng cảm ơn mọi người xem video của mình nha. Thì nói chung là nếu mà những diễn biến á, xảy ra trong game này á, gọi là nó cũng có cái gì đó nó gọi là lấn cấn á mọi người, cũng có gọi là huyền bí á. Tôi chơi mà gọi là nhiều phân đoạn gọi là gây mình gọi là bất ngờ luôn á nha. Thì để chơi tiếp để mình hiểu rõ cốt truyện thì không nói nên lời luôn á, mà nói là rất hay nha. Ok, hẹn gặp lại lần sau nha.